Xin chào các bạn, hôm nay thì mình lại gặp lại các bạn trong một cái video mình quay test cái bộ Pre-Power Technic SU 9600. Đó. Thì cái đây nó cấu trúc của nó là bao gồm hai cục, một cục Power là SE 9600 và cục Pre là SU 9600. Thì cả cái bộ dề Power này nó nặng 30 mấy ký và nó có giá xuất xưởng là 400.000 yên cho cả bộ vào năm 1975. Và nó được thiết kế theo chuẩn military, quân đội, tức là màu cũng là màu military, là màu quân đội. Trông thì nó rất là hầm hố, rất là gồ ghề. Nếu mà nói đẹp thì nó có cái cũng không phải là đẹp, mà nói xấu thì cũng không phải là xấu. Trông nó rất là, về hình thức thì trông nó không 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 đẹp bóng bẩy sang trọng như những cái âm ly đời mới bây giờ, mà nó nhìn nó có một toát lên một cái vẻ gì đó nó rất là hầm hố, rất là hoành tráng. Nói chung là mình thì mình thấy nói chung là cái kiểu của nó cũng rất là thích đó. Thì cái bộ này là mình mua đấu giá từ bên Nhật về nhá, đấu giá bên Nhật về mình chuyển về, mua cũng rất là giá cũng rất là đắt. Nên cái bộ này là zin, nó chạy 12 sò sắt, chạy 12 sò Technic đó. Thì cái bao của nó thiết kế là cái nguồn và cái tăng phô rời của nó ở bên ngoài, là nó không có nắp. Đó. Cái bao của nó bác nhìn thấy chưa, các bạn nhìn thấy chưa đó, cái bao nó không có thiết kế nắp ở trên mà nó để chân nó theo kiểu khoe hàng đấy. Đèn vu kim vẫy, nút để bằng inox đấy. Cái bộ này thì nó có một cái nhược điểm là rất dễ bị xước. Các cái cạnh này nó không tránh được xước, bởi vì là nó rất khó vận chuyển, bởi vì nó thiết kế kiểu này, nó lôi ra nó đập va đập nó rất hay bị xước. Thì đặc biệt là khi người ta cấu tạo là người ta kê cái con bao lên con rể, thì con lôi lên lôi xuống thì con rể nó rất hay bị xước các cái cạnh thôi. Còn máy móc bên trong rất đẹp, con rể thì nó hơi bị xước cái cạnh một chút, ở dưới chút nó xước nhiều hơn con ba, xước cái cạnh này đó, cái cạnh này thôi. Nhưng nói chung về còn mặt mũi thì nó không xước đấy. Nếu kê lên nhau như này thì nhìn nó không có vấn đề gì cả đấy. Cái bộ này thì nó là zin 100% nhá, 12 sò zin tất tần tật luôn, không có vấn đề gì cả. Về là chỉ có vệ sinh xịt các cái núm nút cho nó trơn tru là nó đánh tốt đấy. Thì cái cặp loa mình thử nghiệm ở đây là cái cặp loa BMW DM320 330i đó, hai bát xịn đấy. Cái cặp loa này nó là màu nâu, DM320 330i đấy. Thì cái cặp này nó bát nó là hai bát thật 20, nó là dòng loa cột rất là to của anh nổi, loa cột rất to, thùng rất là sâu, rất là lớn, tức là có kích cỡ rất lớn trong một dòng loa cột. Cái cặp này là được đánh giá rất là cao ở cái dòng nhạc acoustic, tức là nếu mà nghe cái nhạc vocal là cái dòng cặp loa rất hay đấy. Nhiều cái loa mà đắt tiền hơn là không có đánh lại đâu. Ví dụ chẳng hạn như cái ví dụ luôn là cái loa Tannoy D500, Tannoy D500 mà bây giờ có giá bán là 50 mấy triệu để đánh không có ăn được cặp này đâu đấy. Mà dù giá thì bóng bẩy, trông này bóng bẩy đẹp, nhưng mà giá đời mới rất là đắt đấy. Mà không có bằng cặp này, mình nói thẳng luôn là không bằng đấy. Còn là tất nhiên âm thanh thì tùy tai, nhưng mà nó chắc chắn là mình nghe rất là nhiều, mình cảm thấy là cá nhân nó không có bằng đấy. Không phải mình dìm hàng, nhưng mà thực tế là nó, mình nghe thấy là mình nói sao mình nói vậy. Thì cái cặp loa này ghép với cặp bộ dề bao Technic này thì nó không hợp lắm, nói thẳng nó không hợp lắm. Cái loa BMW này nó ghép với các âm ly Acufay thì hay, hoặc là nó ghép với các cái âm ly Onkyo chữ hoa, ví dụ như 722 N2 trên 160 thì rất là hay. Hoặc là cái đấy, còn ghép với cái bộ dề bao Technic này thì nó đánh nó hơi bị thiếu bát một tí đó, thế là nó chưa được hợp lắm. Nhưng còn trung âm thì nó lên vẫn tốt, nhưng mà đây là mình đang tiện để mình thử luôn thôi, mình tiện mình thử luôn. Với hai là trong quá trình mình quay live thì cái điện thoại Samsung S6 của mình này nó thu nó rất là kém, chất lượng thu âm rất là kém, thu xong rồi nó cứ mất hết bát tép. Thế là mình quay kiểu gì là nghe rất là hay, và khi quay clip thì cái tiếng tép nó cứ đi đâu hết, là mình phải kích lên cao cao một tí để cho nó có. Thì bây giờ là mình quay test cái cặp dề bao này nhá các anh xem rồi đấy, để mình chứng minh cho mọi người biết là nó chạy rất là hoàn hảo, hoạt động rất là hoàn hảo, không có lỗi lầm gì đấy. Thì cái thiết bị phát của mình là cái đầu Kenwood MD9090, cái model cao nhất của Kenwood, và mình chơi nhạc lốt lét ở trên mạng đó. Thì mình test cái đĩa của anh Tuấn Hiệp nhá, cái bài ca khúc mình muốn test là Lãng Đãng Chiều Đông Hà Nội. Thì cái ca khúc này là nó là đánh trên cái dàn loa của anh này thì nghe rất là hay đó. Thì bây giờ là mình quá trình mình test, đã bắt đầu mình test.
chiều đông sương giăng phố vắng, hàng cây lặng câm thác cô mặc trầm. Ta còn chờ ai nhạt phai sắc nắng, heo mây tan nhòa bao giấc mơ xưa. Giờ em mong manh như khói, giờ đã nắng đã chiều rồi. Tình xưa giờ như chiếc lá bay đi phương nào, tan tác muôn nơi. Chợt nhớ ngày ấy khi em qua phố một chiều, trao cho ta ấm nụ hôn lạnh và vòng tay khao khát mong manh. Chiều nay mình ta lang thang trên phố nhạt nhòa, sương răng chẳng niềm mong chờ. Chợt chiều đông lạnh giá đến bơ vơ. Giờ em mong manh như khói, giờ ta nắng đã chiều rồi. Tình xưa giờ như chiếc lá bay đi phương nào, tan tác muôn nơi. Chợt nhớ ngày ấy khi em qua phố một chiều, trao cho ta ấm nụ hôn lạnh và vòng tay khao khát mong manh. Chiều nay mình ta lang thang trên phố nhạt nhòa. Vừa rồi nó có bị cái bài này nó có bị ngắt một tí là do mình chạy bằng máy tính thì nó update Win, thế là nó dừng cái tiếng của cái bài này lại, chứ không có phải máy cái bao lỗi gì đâu. Thế bây giờ mình chuyển sang cái bài thứ test thứ hai, là cái bài nhạc rất là hot bây giờ, là Buồn của Anh của Đạt GKCM. Đó, bài này rất là hot của giới trẻ bây giờ. Đấy, thì mình muốn test cái bài này cho anh em nghe. Ok.
Bạn biết là cái bộ dề bao này nó chạy rất là ngon lành, loa tốt, dề bao tốt, đầu phát là MD Canut 9090, tiếng cũng rất là hay. Còn phần mềm chơi nhạc là Winamp Pro ở trên máy tính Windows 7 đấy. Thì đây là mình toàn chơi nhạc số thôi, mình không có chơi đầu CD, cho nên là mình quay và mình test bằng nhạc số đấy. Thì là nếu như các bạn nào, đây là một cái bộ dề bao là nó là rất là chất lượng đấy, nó là rất là chất lượng nhá, nói thẳng là nó 400.000 yên nhá, nó rất là chất lượng. Và nó là âm thanh của nó là hay hơn rất nhiều những cái âm ly đồn thổi ở thị trường bán với giá mấy chục triệu, bây giờ nhà không có cửa nào so với bộ này đâu. Mà cái bộ dề bao này nó đánh các cái loa JBL 43, 44 MK2 này, các cái loa Tannoy Memory, H-Dub này, những cái dòng loa mà bass 40 đấy, Tannoy bass 40 này, JBL bass 40 và cái Antec Lansing Barcelona, những cái dòng loa Antec mà khủng khiếp ấy, là cái bộ dề bao đánh rất là hay. Cái này là có Tây nó review nhá, Tây nó review và thực tế thì người ta bán, mình cũng là bên Nhật, nó cũng đã ghép, nó có cả cái diễn đàn của bên Nhật người ta ghép với cả những cái đồ đấy, người ta đánh rất là hay, người ta đánh giá nha, chứ không phải mình mới hát con khen đấy. Mình thì mình không có các cái loa như kiểu 43, 44 MK2 nó rất là đắt, hơn 100 triệu, nhưng mà 100 mấy chục triệu, nhưng mà mình không có những cái loa đó. Những cái bộ dề bao này nó đánh được những cái loa đó rất là tốt. Thế nếu như anh em nào mà chơi những cái loa đó thì có thể trải nghiệm là mình thay vì mình phải mua những cái bộ Acouphase với cái giá 100 triệu hoặc là những cái ly mắc tốt với cái giá rất là đắt, thì mình có thể trải nghiệm xuống những cái bộ dề bao này, nó âm thanh rất là hay mà giá thì hợp lý rất là nhiều. Thì cái bộ này là mình bán với cái giá là 26 triệu 500 nhá. Còn bao là 15 triệu, con dề là 11 triệu 500, và cái giá này là rất là rẻ so với cái hiệu năng mang lại của cái bộ này nhá. Xin nhắc lại các bạn là bộ dề bao này là giá xuất xưởng là 400.000 yên năm 1975 nhá. Nó là top đầu của dòng đồ âm thanh là cận high-end của Technic nhá. Nó chỉ dưới những cái đồ high-end thôi. Đồ high-end thì nó có giá 500.000 yên với 1 triệu yên, thì cái đồ đó nó không nói làm gì rồi. Đấy, thì là cái bộ này là rất là đáng chơi, đánh giá rất là đáng chơi. Thế bạn nào mà có nhu cầu mua thì liên hệ với mình theo số điện thoại là 0943 203 403 hoặc truy cập vào website alexaudio.net để biết thêm chi tiết nhé. Xin thân ái và chào gặp lại.